Chào mừng các bạn đã quay lại với kênh Goalkeeper Sài Gòn. Thì hôm nay Thịnh đang có mặt tại sân vận động thi đấu quận 8, sân trong nhà Futsal, để muốn giới thiệu đến các bạn một cái video rất là thú vị. Còn bây giờ các bạn muốn cái video đó thú vị như thế nào thì hãy đi theo mình để xem nhé. Đầu tiên là chúng ta sẽ đến và gặp một người, đó là Jimmy Giang, hiện đang là cầu thủ thủ môn chuyên nghiệp đang thi đấu cho đội Cariachan Sài Gòn. Thì đầu tiên thì bạn Jimmy Giang sẽ giới thiệu đến các bạn cách quấn băng keo tay để khi mà chúng ta ra sân thi đấu nó an toàn hơn. Xin chào các bạn nha. Thì hôm nay thì Jimmy Giang sẽ giới thiệu cho các bạn cách quấn băng keo cổ tay. Vừa rồi thì các bạn đã xem một cái hướng dẫn của Jimmy Giang về cách quấn cổ tay để chúng ta chuẩn bị ra sân thi đấu. Thì hôm nay, hồi nãy mình có nói về một cái video khá thú vị, đó là video gì? Thì hôm nay mình sẽ test tất cả các loại găng trong cái môn futsal này. Có nghĩa là bây giờ mình sẽ đầu tiên mình sẽ test là chụp bằng tay không. Thứ hai là mình sẽ test chụp bằng ngón fingerless của găng futsal. Thứ ba là mình sẽ test chụp găng full ngón để xem cái thích ứng của mình đối với cái sân futsal này với các loại găng như thế nào. Thì hôm nay mình sẽ mời Jimmy Giang, đó là một thủ môn chuyên nghiệp đang chụp cho đội Cariachan Sài Gòn, tới để cũng test về cái video này. Thứ hai đó là bạn Thông, một thủ môn nghiệp dư, cũng test về cái này, vì mình muốn sẽ có 3 cái cấp độ khác nhau test về cái môn này để cho các bạn có thể nhìn rõ ràng hơn cách khi mà chụp futsal chúng ta sẽ chụp găng gì, nó như thế nào. Còn bây giờ chúng ta hãy vào sân tập thôi. Đây rồi đó, các bạn đá mạnh cái là ê tay đó, đỏ đỏ tay này, thấy không? Đuối rồi, tay mạnh lên. Thấy là việc ném bóng bằng tay không thì nó rất là cảm giác, nhưng có một điều khó chịu với mình là khi tay chúng ta ra mồ hôi á, cầm cái banh nó hơi trơn, nên trước khi ném chúng ta nên lau tay trong quần áo để cho nó bớt cái mồ hôi và nước, để chúng ta có thể bóng cho banh chắc hơn, chúng ta ném tốt hơn. Bây giờ thì bọn mình sẽ mang găng futsal để mình bắt thử và xem cảm giác nó như thế nào.
thì đúng, tất nhiên là nó sẽ phải êm hơn khi mà chụp tay không một xíu rồi. Đó rồi. Đây các bạn ha, thì khi mà đeo găng vào thì cái lòng của các bạn sẽ êm hơn các bạn, rất là thuận tiện các bạn bắt con rất là thoải mái. Có nhiều đứa nó không xè nhiều, có người nói anh đó khi mình tập xè nhiều quá nó mỏi, nhưng mà do thói quen của mọi người thôi. Nhưng mình muốn hứng bóng bọc vô quăng đây chiều xè bọc vô, chứ mình không có bọc như vậy là thứ nhất là nó bị tuột liền. Muốn nói không anh? Nói chung là tôi cảm thấy mệt quá, tôi không nói gì hết đấy. Tự tin lên hẳn nha các bạn. Khi xuống cái găng rất là tự tin, đỡ bóng thì cái cung tay mình tự động mở sẵn để các bạn thấy rằng khi mà đeo găng vô đỡ tay mình nó vậy luôn, nó tự động bung qua cho các bạn thì vô cái lòng bàn tay các bạn thôi. Còn khi mà không đeo găng thì một số bạn nó sẽ bị chưa cảm giác quen được cái cung tay thì rất là dễ bị đâm vào mấy cái ngón mà cái thợ bóng bị giục. Anh trúng đầu cái bóng. Sai vị trí. Nói chung là vẫn đau tay đấy các bạn. Thì cái phần này nó cũng êm và cái mút này nó cũng tạo cái độ dính nhất định. Nhưng mà cái phần ngón tay các bạn cũng nên chú ý một xíu. Thì thực ra là chúng ta vơ tay bằng những ngón tay khá là nhiều á, nhiều khi nó cũng gây chấn thương. Nó út mà của mình hôm nay hơi bị tê tê rồi. Nãy giờ đỡ những cái trái banh hơi căng. Thực ra khi mà chúng ta ném bóng bằng găng tay futsal đó, chúng ta phải tạo một cái rồi quen nhất định. Có nghĩa là các bạn phải chơi găng một thời gian rồi nó quen được cảm giác khi mà mình nắm trái banh thì chúng ta mới có cái cảm giác ném nó chắc chắn hơn. Thì cái phần mút này nó sẽ tạo cái độ dính với trái banh này, các bạn thấy. Chúng ta nghe cái loại mút này, các bạn thấy nó sẽ tạo độ dính với trái banh. Quan trọng là các ngón của các bạn ha. Các ngón của bạn phải bấu được vào trái banh thì nó mới dính được trái banh, chúng ta ném nó mạnh hơn, cái lực ném mạnh hơn. Thì đối với găng futsal thì mình khuyên nếu mà các bạn muốn ném banh tốt thì chúng ta phải làm quen với găng tay ít nhất là vài trận để chúng ta có thể quen được với lại cái cảm giác khi mà đeo găng tay. Đa số các bạn futsal thì thường chụp tay không, ném banh cầm rất là tốt, nhưng mà chụp tay không cũng như nãy mình nói là khi mà trơn thì nó cũng có dễ chuột các bạn. Còn mình có găng futsal á thì chúng ta làm quen với găng, khi mà chúng ta cầm banh ném thì nó cũng sẽ chắc hơn. Theo mình thì những bạn nào mà mới sử dụng găng futsal thì cái cảm giác mà các bạn ném bóng hơi khó khăn một tí. Đầu tiên đó là gì? Bạn chưa có quen được bắt găng thì nó có thể nó êm hơn tay không, nhưng mà khi mà khó khăn nhất của các bạn là gì không? Đó là khi các bạn cầm bóng ném bóng thì cảm giác đó nó hơi khó. Tại sao? Tại vì các bạn quen với cái lòng tay bạn có cảm giác với cái lòng tay của bạn khi các bạn bắt bóng và mấy ngón tay bạn có lực thì cái này nó không có được vô cái lòng tay, nó phải qua một cái lớp mút của cái găng
rồi qua thêm một cái lớp vải bên trong, nó hơi khó. Nếu các bạn muốn chơi được cái găng futsal này tốt, còn còn kỹ năng ném bóng, đỡ bóng thì các bạn phải có thời gian làm quen nó. Mà theo tôi đó thì nếu các bạn có thể sử dụng được găng này rất là tốt. Tất nhiên đầu tiên là cái lòng tay của bạn sẽ an toàn hơn. Các bạn cần phải cung tay của bạn hơn. Thấy không? Tôi để tay bình thường, cung tay thế nào? Vô bỏ bóng. Tại nó còn ở đây của các bạn có cái đồ dán. Các bạn mà không quen uống băng keo thì các bạn có thể siết lại chắc cái phần này các bạn thoải mái hơn cái tay. Thì những bạn mà không uống băng keo. Còn bây giờ thì đến tiết mục thứ 3 là chúng ta sẽ đeo cái găng full nón để chúng ta thử chụp futsal coi như thế nào.